Còn đây là chiếc đời 2022, chạy cũng chỉ có 4.000 cây thôi. Xe có chống đổ và một ít đồ chơi cơ bản, tình trạng hoàn hảo. Ô đô xe này chỉ có 4.339 cây thôi nha anh em. Xe tổng thể chuẩn chỉ. Đời 2022 này thì bình xăng nó lớn hơn đời Bopper Black 2019. Anh em có nhu cầu cần kiếm trên Bopper thì cứ liên hệ em Hưng Khói ở Khói Motorcycle nha. Cảm ơn anh em đã xem clip.